biết bao nhà thơ từng thảng thốt bâng khuâng đến ngơ ngẩn với thơ tình. Tình yêu đầu đời gắn liền với tuổi trẻ cùng bao kỷ niệm xốn sang, day dưa mãi. Nhà thơ Hồng Thanh Quang bày tỏ lòng thổn thức qua bao kỷ niệm tình yêu thuở ban đầu trong bài thơ Nghe trộm trái tim mình ta chỉ thấy. Nuối tiếc mà trân trọng ký ức xưa, nhà thơ dường như không ngại chia sẻ nỗi niềm sâu kín. Mời các bạn nghe bài thơ qua giọng đọc nghệ sĩ ưu tú Trung Kiên. Nghe trộm trái tim mình ta chỉ thấy, vọng lại tiếng cơn mưa từ thuở thiếu thời. Tình cờ chạm vai em sũng ướt, tia chớp đầu đời sạc lửa vào tim. Em bây giờ còn đau hơn kỷ niệm, ta bây giờ như đã chẳng còn ta. Cây lá trong đêm hồn nhiên đón gió, ta lại mơ hồ với những ưu tư. Sống hóa ra là đi ngược lại với những gì đã viết ngày xưa. Nghe trộm trái tim mình ta chỉ thấy, nỗi buồn như mục đồng thổi sáo vào khuya. Có ai ru nhau bằng giai điệu, ánh sao băng đang rụng âm thầm. Có ai nghe, có ai mất ngủ, dõi nhìn trời như tấm áo sồi thâm.